Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Asta và Juno từ lâu được biết đến là hai đối thủ cạnh tranh sòng phẳng, kẻ tám lạng người nửa cân. Nếu Juno là hình mẫu lý tưởng của con nhà người ta, đẹp trai ít nói, cực kỳ nhanh nhẹn trong nắm bắt ma pháp, thì Asta hoàn toàn ngược lại. Cậu sinh ra mà không có lấy một giọt mana, bị cả thiên hạ chê cười miệt thị, nhưng bằng cách nào đó cuộc đua trở thành ma pháp vương của họ vẫn được duy trì ở mức cân bằng, cả về thành tích lẫn sức mạnh. Chính vì điều đó khi Juno được tiết lộ là con trai của cựu quốc vương Space, thì câu hỏi về nguồn gốc xuất thân của Asta bá đạo cỡ nào cũng được đông đảo fan đặt ra. Ngày hôm nay tớ sẽ tổng hợp thông tin những lần Tabata mập mờ tiết lộ nguồn gốc của Asta. Đó là những điều rất gì và này nọ đấy anh em. Hãy lắng nghe đến phút cuối cùng của video này nha. Nếu lấy mốc thời gian sau time skip là hiện tại, chúng ta hãy cùng nhau quay ngược về thời điểm 16 năm trước, khi vương quốc Space đang được cai trị bởi dòng họ Greenbellier, với đức vua là cha của Juno. Space lúc đấy là một vương quốc hòa bình và thịnh vượng. Tuy nhiên vào một ngày đẹp trời, nhóm tàu hoàng cầm đầu là Dante đã nổi dậy lật đổ chính quyền. Chúng đã đàn áp gia tộc Greenbellier và đẩy họ vào hoàn cảnh bị lưu đày. Trước tình cảnh nội chiến phức tạp đó, cha mẹ Juno đã quyết định cử Raph, một cận vệ thân cận của họ, mang theo tiểu hoàng tử Juno chạy trốn sang Clover. Trong chuyến vượt biên trái phép của Raph, ông ta chỉ mang theo một mình Juno, có nghĩa là về xuất thân Asta và Juno không dính dáng gì với nhau. Về phần Asta, trong chương 244, khi hình ảnh đầu tiên về quá khứ của cậu được tái hiện, mẹ Asta ở thời điểm đó đang trong trạng thái bị thương, có nghĩa là cha mẹ Asta cũng đang đối mặt với một trận chiến, có thể đó là trận chiến với Tam Hoàng, và họ cũng buộc phải bỏ rơi Asta để bảo vệ tính mạng cho cậu bé. Vào rạng sáng một ngày đẹp trời nào đó, khi cha Oxy nghe thấy tiếng khóc và mở cửa nhà thờ, thì hai chiếc nôi của Asta và Juno đã nằm đó ngay ngắn. Từ đây màn bao cua của Tabata âm thầm bắt đầu. Hai đứa trẻ đến từ hai nơi khác nhau lại sở hữu trang phục, chiếc nôi và nét chữ trong cái tên giống nhau đến kỳ lạ, khiến Oxy cũng phải mập mờ nghĩ rằng chúng được một người đưa đến và cả hai đứa trẻ này là anh em sinh đôi. Nhưng trên thực tế chúng lại chẳng liên quan gì với nhau. Chính vì điều đó chúng ta có một nghi vấn rằng quần áo, nét chữ viết tên và chiếc nôi của Asta đã được mô phỏng lại theo phong cách của Juno. Tuy nhiên những trang phục của Asta là đồ vật thực sự, ma pháp không thể tạo ra vật chất, đó là điều chúng ta đã được Tabata dạy. Nhưng với sức mạnh ác ma thì điều đó rất dễ thực hiện. Trước đây chúng ta từng thấy ác ma khẩu nghiệp Jared có thể tạo ra những vật chất từ lời nói của hắn. Vì vậy sẽ không khó nếu một người sở hữu sức mạnh ác ma tạo ra cho Asta một bộ trang phục giống y đúc khác mỗi chiều cao với Juno. Điều đó cũng có nghĩa là xuất thân của Asta có liên quan đến ác ma. Thời gian cứ thế trôi êm đềm, hai cậu nhóc năm nào dần khôn lớn, họ cũng đặt ra mục tiêu trở thành ma pháp vương và nghiêm túc thực hiện giấc mơ đó. Tuy nhiên số phận trêu đùa với Asta khi cậu không sở hữu lấy một giọt mana. Phân tích một chút về câu chuyện không có mana của Asta. Trước đây nữ hoàng phù thủy từng nhận định Asta chỉ đơn thuần là một dạng đột biến, khiến cậu không có ma pháp. Kết quả xét nghiệm của cha Gordon cũng chứng minh nhận định của Queen là chính xác. Hơn nữa trường hợp của Asta không phải là duy nhất ở Clover. Marco, một cậu nhóc trong nhà thờ của Sir Teresa, cũng không có chút mana nào. Tabata cũng đã khẳng định Asta không liên quan gì đến thí nghiệm khoa học hay là người nhân tạo như cách Charlie tạo ra Lich. Có nghĩa là Tabata đang cố xây dựng nên hình ảnh một Asta bị đột biến gen và vươn lên bằng sức mạnh của một gamer thứ thiệt. Tuy nhiên có thêm một nguyên nhân mà Asta không thể sở hữu ma pháp mà con người không thể biết được, bởi nó đến từ thế giới khác. Sẽ ra sao nếu trong người Asta chảy hai dòng máu người và quỷ? Với những hình ảnh này chúng ta có thể khẳng định chắc chắn mẹ Asta là người. Vậy còn cha mẹ cậu bé thì sao? Theo tớ thì ông ta chính là một ác ma hoặc có liên quan mật thiết đến thế giới ác ma. Trong trận đại chiến giữa tộc El và Jagres, chúng ta từng thấy tên ác ma ấy đã sử dụng một ma pháp triệu hồi vật chất từ địa ngục và hấp thụ toàn bộ ma pháp cũng như sinh lực con người khi tiếp xúc. Nhưng nó đã vô hiệu với Asta, lý do là vì cậu bé không có ma pháp để nó hấp thụ. Nếu gọi luồng vật chất này là mana âm, thì quy tắc hoạt động của nó là xâm chiếm và xóa bỏ toàn bộ mana của con người, thứ tạm gọi là mana dương. Đó chính là lý do vì sao Asta không có ma pháp khi cậu được tạo ra bởi hai dòng máu, người và quỷ. Luồng mana âm và dương đã triệt tiêu lẫn nhau dẫn đến Asta không còn chút mana nào. Tìm hiểu một chút về cỏ 5 lá. Nhưng em biết đấy, từ những tập đầu tiên của Black Clover, cỏ 3 lá được nhắc đến với 3 chiếc lá tượng trưng cho niềm tin, hy vọng và tình yêu. Chiếc lá thứ 4 là sự may mắn và chiếc lá thứ 5 là nơi cư ngụ của ác quỷ. Nếu sức phép cỏ 3 lá dành cho đại đa số con dân Clover, 4 lá dành cho những ai sở hữu tiềm năng đặc biệt, những vị lãnh tụ có thể lãnh đạo 500 anh em, thì cỏ 5 lá đến thời điểm này ngoài Asta chúng ta chỉ thấy ác quỷ có thể sử dụng. Khác với những cuốn sức phép khác chỉ trung tình với một chủ nhân duy nhất, khi người được chọn chết chúng cũng tan rã. Có 5 lá là thành phần đặc biệt, nó trường tồn cùng thời gian và không hoạt động cho đến khi lọt vào tay ác quỷ hoặc chọn được người tương thích với nó. Có 5 lá của Asta ẩn chứa sức mạnh triệt ma pháp, nó sẽ triệt tiêu toàn bộ mana khi tiếp xúc.
Trước đây chúng ta từng thấy Lumere bị tê liệt một khoảng thời gian khi chỉ tiếp xúc với Asta trong một thoáng chốc. Trong thế giới Black Clover, mana cực kỳ quan trọng, nó như nguồn sinh lực của pháp sư. Nếu bị triệt tiêu mana, pháp sư sẽ suy yếu dần, họ trở nên già nua, kiệt quệ, tưởng chừng có thể chết đi. Nero từng nói rằng Asta chỉ vô tình được có 5 lá lựa chọn. Tuy nhiên sự trùng hợp ấy rất kỳ lạ khi Asta là người duy nhất có thể sử dụng được cuốn sách này ở Clover thời điểm đó. Điều đó khiến chúng ta nghĩ rằng dường như Asta được định sẵn để sử dụng được cuốn sách này. Chưa dừng lại ở đó, hầu hết những người khi tiếp xúc với ác ma đều bị chúng kiểm soát và chi phối, như quốc trưởng Clover 500 năm trước, hay Ronnie chiến binh tộc Elf đều từng bị Jared kiểm soát. Tuy nhiên Asta bằng một cách nào đó, dù trải qua nhiều lần bóc mé sinh tử, cậu vẫn không bị Khun chiếm quyền kiểm soát. Lý do của việc này là vì sức mạnh tinh thần mạnh mẽ của Asta, nhưng điều đó chỉ đúng một phần bởi trước đây Lich, một thủ lĩnh tài tình của tộc Elf, cũng phải bất lực khi cơ thể dần rơi vào tay của Jared. Lich trước giờ luôn lạc quan, yếu đời, nhưng ở thời khắc đó cơ thể ông dần bị chiếm. Lúc ấy ông đang trong trạng thái khủng hoảng, có nghĩa là dù một người có sức mạnh tinh thần mạnh mẽ đến đâu, nếu họ trong trạng thái hận thù tuyệt vọng thì ác ma rất dễ chiếm hữu. Chúng ta từng thấy trong chương 244, Asta lần đầu tiên bị Khun kiểm soát cơ thể khi cậu căm thù tọa độ Dante vì đã làm tổn thương Gauche. Nhưng đây là một trạng thái không hoàn chỉnh, có nghĩa là Khun đã không thể chiếm được hoàn toàn cơ thể Asta, thứ mà hắn cực kỳ thèm muốn vì một rào cản nào đó. Cơ mà thanh niên nào cũng thèm cơ thể hừng hực sức sống này thôi anh em ạ. Dễ thương nhưng thương không dễ. Chúng ta từng nghĩ rằng Khun không muốn chiếm cơ thể của Asta, nhưng ác quỷ là những sinh vật rất ích kỷ. Chúng có thành kiến thậm tệ với con người, thân xác và tàn sát tất cả những gì chúng muốn ở thế giới con người. Nero từng nói nhân tính con người sẽ bị méo mó khi tiếp xúc với sức mạnh hắc ám. Đó là quá trình khi ác ma tiếp cận với con người, chúng sẽ tha hóa tâm hồn họ bằng thù hận và tàn sát. Nhưng Asta đã nằm ngoài quy luật đó, bởi Khun không thể kiểm soát được hoàn toàn cơ thể Asta. Rào cản chính là dòng máu lai quỷ của cậu. Nó mang một khả năng đặc biệt để kháng sự kiểm soát của ác ma. Xuất thân con lai của Asta cũng hợp lý hóa lý do vì sao gia đình cậu bé lại bị truy sát. Từ trước đến nay, con người và ác quỷ luôn đối đầu nhau. Một cậu bé là sản phẩm chung của hai thế giới ấy chắc chắn sẽ mang đến những hiệu ứng tiêu cực và không được đón nhận. Đó chính là lý do vì sao gia đình Asta bị truy sát và cậu buộc phải đến Hage để lánh nạn. Cho đến thời điểm này, chúng ta chưa biết rõ mục đích của Khun. Hắn vì đâu mà chấp nhận nằm vùng với Asta, chỉ nói chuyện với cậu đúng một lần duy nhất khi Asta thức tỉnh hắc hình. Điều đó khiến chúng ta đặt câu hỏi Khun tốt hay xấu. Triệt ma pháp là sức mạnh đi ngược lại mọi nguyên tắc của pháp thuật. Nó yêu cầu người sử dụng không được có mana và xóa bỏ tất cả những ma pháp khác. Cuốn sách có 5 lá Asta đang sở hữu thuộc về Lich. Sức mạnh trước kia của Lich là kiếm ma pháp, cho phép ông tạo và điều khiển những thanh kiếm với sức mạnh riêng biệt để chiến đấu, và chúng có khả năng triệt tiêu vô hiệu hóa ma pháp. Vì lẽ đó, sức mạnh mà Asta sở hữu hiện giờ phần lớn thuộc về Lich. Nó cũng có nghĩa là Khun chưa bộc lộ hết sức mạnh của hắn. Tại sao điều đó lại xảy ra? Quay trở lại trận chiến với Jared, khi hắn nhận ra trong Asta tồn tại một ác ma khác, tên ác ma đó thậm chí có thể cộng hưởng sức mạnh hắc ám với Jared. Đó là kỹ năng đặc biệt của riêng Khun sở hữu, bởi Jared và Dante đều không thể làm được điều này. Có nghĩa là Khun không chỉ đơn thuần là triệt tiêu ma pháp, mà hắn còn hấp thụ và cộng hưởng sức mạnh đó. Ác quỷ luôn là những sinh vật ích kỷ, vì lẽ đó Khun rất có thể đang thu thập một lượng sức mạnh nhất định để đến một ngưỡng sức mạnh nào đó, hắn sẽ đủ sức mạnh để chiếm cơ thể Asta và có hình hài vật lý. Tuy nhiên có lẽ điều đó sẽ không bao giờ xảy ra, bởi trước mặt hắn là một thanh niên thậm chí có thể kiểm soát ngược lại cả Khun. Trong chương 244, khi Lucifer nhận định Khun chỉ là một thanh niên vô danh tiểu tốt ở địa ngục, điều đó dễ dàng liên tưởng đến Asta cũng là một thanh niên tiểu tốt vô danh ở thế giới con người. Hai kẻ thất bại gặp nhau tạo ra một cặp đôi hoàn hảo là kịch bản rất hay. Hy vọng một ngày nào đó chúng ta sẽ được chứng kiến Asta trở về địa ngục và đòi lại những gì đã mất của cha mẹ cậu. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau phân tích một chút về nguồn gốc và xuất thân của Asta. Cảm ơn anh em đã lắng nghe Anime Wiki chém gió đến thời điểm này. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau.